trời đẹp quá. Ở làng bên thấy bảo có nhiều sen lắm. Mùa này mình đi thu hoạch về bán để cho họ mua, chắc là được nhiều đấy. Tranh thủ đi luôn thôi. Đây, đầm sen đây rồi. Đầm này hoa to đấy. Mình xuống đầm này hái. Năm nay hoa sen có vẻ được mùa. Vừa to lại còn vừa đẹp. Mình đi đúng vụ nó đang nở đẹp nữa. Hôm nay kiểu gì cũng sẽ hái được rất là nhiều hoa đẹp đây.
Hái được bằng này đài cũng không nhiều lắm. Mình chỉ mang đi bán một ít thôi. Còn lại thì mang về để nấu ăn. Thôi, đi lên thôi.
Ở đây có một cái quán rồi. Khu này gần đường, nhiều người đi lại. Chắc bán ở đây sẽ được đấy. Mình vào đây hỏi đã. Em chào anh ạ. Em Vâng. Anh ơi, cái này quán nhà mình phải không ạ? quán nhà anh. Vâng. Anh ơi, em có ít hoa sen ấy. Anh cho em ngồi nhờ bán chỗ ngoài cổng này được không ạ? Ok, em cứ bán ở ngoài đấy thôi. Dạ vâng ạ. Em cảm ơn anh ạ. Chỗ này ngay gần đường. Mình thấy nhiều người qua lại lắm. Anh ơi mua hoa đi ạ. Thì bán hoa gì đấy? Hoa này hoa sen anh ạ. Hoa này em bó có cả đài sen ở đây luôn này. Anh mua Để sen bao về tiền cắm một đi. bó? Em để 10.000 thôi. Anh chọn đi ạ. Thôi chị cứ chọn cho em bó nào đẹp đẹp là được. Vâng, thế thì để em chọn cho nhé. Đây, cái này nó nhiều nụ về cắm nó nở đẹp này anh này. Đây. À, em có cả đài sen ấy. Anh có mua đài không? Đài này bán chị bán như thế nào? À, đài này em bán 10.000 4 cái. Một cái Chị đài cho sen em này. 4 cái nữa. Vâng. Cái này mang về nấu canh hay là luộc ăn ngọt ngon lắm anh ạ. Em cứ lấy cho anh nhé. Em gửi anh ạ. Cái là tổng bao tiền chị này? 30.000 ạ. Vâng, em xin ạ. Vâng, em cảm ơn anh ạ. Chị ạ, chị ơi mua sen cho em. Bán sen đây à? Vâng, Bác tìm một bó sen đấy ạ? em bán 10.000 thôi ạ. Hoa sen đẹp quá nhỉ? Vâng, đây, bó này nhiều nụ này chị này. Cho mình 2 bó. Vâng, đây, bó này cũng nhiều. Đây chị xem hai bó này được không? Được ạ. Em có cả đài đấy. Chị mua đài này về nấu canh hay là luộc ngon lắm chị ạ. Chị bán cả đáy sen à? Vâng ạ. Nhìn ngon thế nhỉ? Vâng. Chị bán bao tiền một bông này ạ? Bán 10.000 4 cái này ạ. Dạ vâng, thế thì chị lấy cho mình. Vâng. Đây, chị chọn cái nào chị cho đây cho. Của em hết bao tiền ạ? 30.000 ạ. Đây, em gửi ạ. Em xin ạ. Em cảm ơn ạ. Vâng, em chào chị. Còn bằng này chắc 1-2 người nữa mua là hết rồi. Mình được về sớm đấy. Ở đây. Mua hoa sen á, đây con. Đây, mỗi bạn mua một này à, một bó à? Đây, các bạn có chọn không hay cô chọn cho nào? Đây, con này.
Đây con, cô gửi nhá. Này, cô gửi con. Cô xin. Rồi, cô xin. Cô cảm ơn mấy đứa nhá. À, cô còn mấy cái đài sen này. Cô cho mấy đứa. Cô cho mỗi đứa một cái. Đây, cô cho con. Đây, của con đây. Rồi, cô cảm ơn nhá. Cô chào mấy đứa. Còn 2 bó này, ông chủ tốt quá, cho mình mượn chỗ bán. 2 bó này mình để lại, không bán nữa. Mang cho ông chủ về cắm. Anh ơi, em còn 2 bó sen, em gửi tặng anh mang về nhà cắm nhá. Anh xin nhá. Em cảm ơn anh cho em bán nhở ở đây. Rồi anh xin cảm ơn nhá. Vâng ạ, em cảm ơn anh ạ, em chào anh ạ. Hôm nay đi thu hoạch cũng bán được một ít. Còn chỗ này mình để về mà giờ vẫn còn sớm, nấu ăn giờ này thì sớm quá. Thôi, cất đồ đi, ra làm mấy luống rau đã. Hôm nọ đang cuốc dở rồi mà lại mưa. Bây giờ mình phải làm nốt mới được.